为提高实力，萧炎进入地底岩浆世界修炼。老至交好友风尊者，不愿招惹麻烦的萧，但还是引发两大斗尊对峙。萧炎没想到，却被卷入更大的麻烦之中。Thời gian qua đi, trong màn đêm đen tràn đầy lạnh lẽo cùng tử khí đến rợn người. Ở tại bên ngoài nơi giam giữ tù nhân của hồn điện, một không khí u ám đã bao trùm nơi đây, khiến người ta không khỏi cảm thấy rợn tóc gáy. Đứng từ phía xa đang nhìn chằm chằm vào tòa phân điện kia chính là ánh mắt của 6 người Tiêu Viêm. Lúc này, mọi người đang dừng chân ở bên ngoài một lớp màn chắn bảo vệ không gian nơi đây. Nhìn cái nơi u ám kia, Tiêu Viêm thấp giọng nói: "Đợi chút, nơi này bị bố trí phong tỏa không gian. Vậy thì giao cho ta có thể mở nó mà không kinh động đến người ở bên trong." "Phong tiền bối, ngài có thể cảm ứng được bên trong đại điện này có bao nhiêu đấu tôn cường giả không?" Nghe vậy, Phong tôn giả khẽ nhắm mắt, ngay sau đó, một luồng tinh thần lực liền chậm rãi xuyên qua từng ngóc ngách của hồn điện. Nhất thời, khi ánh nhìn của ông tiến vào bên trong, thân ảnh một đám tôn lão của hồn điện cũng liền xuất hiện trước mắt. Rất nhanh, thu hồi tinh thần lực, thanh âm của ông vang lên nói: "Tình báo không sai, ta cảm giác được 5 tên đấu tôn và hơn 10 tên đấu tông bên trong." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu, ngay sau đó, anh ấy bắt đầu phân công. Theo lời Tiêu Viêm, sau khi Tử Nghiên mở ra không gian phong tỏa, phệ thạch ma kiến sẽ được đưa vào trước để bọn chúng quấy rối địch nhân. Tiếp theo, khi đám tôn lão của hồn điện xuất hiện, đến lúc đó, Phong tôn giả sẽ dẫn theo 6 người cùng đám tôn lão của hồn điện giao chiến, còn mình, Tiêu Viêm sẽ lẻn vào trong để cứu Dược lão. Dứt lời, Tiêu Viêm liền để Thiên Yêu Khôi xuất hiện. Thấy vậy, mọi người liền gật đầu, kế hoạch hành động cũng lập tức được diễn ra. Đầu tiên là Tử Nghiên, rất nhanh, mang theo Kiến Hậu, Tử Nghiên liền chui qua không gian phong tỏa một cách dễ dàng. Tới đây, một luồng sóng âm từ người Kiến Hậu đột nhiên phát ra. Rất nhanh, theo làn sóng âm đó tuôn ra, một đàn kiến đã ầm ầm lao vào bên trong. Đồng thời vào lúc đó, Tiêu Viêm cùng người của mình cũng theo sau, rồi vượt qua không gian phong tỏa đi vào bên trong. Khi tiếp cận được tòa tháp u ám, đám phệ thạch ma kiến liền lao thẳng về phía đám chân tay bảo vệ bên ngoài hồn điện và tấn công bọn chúng. Thấy thế, một vài tên khiếp sợ lớn tiếng quát: "Cẩn thận, đây là phệ thạch ma kiến, mấy thứ này vào đây bằng cách nào?" Dứt lời, một tiếng báo động cũng liền vang lên. Rất nhanh, một tên thủ lĩnh quát: "Tất cả đồng loạt ra tay, thanh tẩy mấy thứ này, không nên quấy rầy đến các tôn lão." Nghe vậy, đám người kia gật đầu, sau đó bọn chúng liền lao lên, bắt đầu tiêu diệt đám phệ thạch ma kiến đang vây quanh lấy mình. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, thân ảnh 6 người Tiêu Viêm lại đột nhiên xuất hiện. Thấy thế, một tên quát lớn nói: "Địch tập kích, địch tập kích." Lời hắn vừa dứt thì phía xa, Phong tôn giả đã dẫn đầu mọi người lao lên công kích, vừa rút kiếm lấy mạng một tên, Thiết kiếm tôn giả gầm lên quát: "Đám người hồn điện kia, hôm nay đến phiên các ngươi trả nợ rồi." Dứt lời, toàn bộ mọi người liền đánh ra công kích của mình lấy mạng từng tên một. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc đó, từ bên trong tòa tháp u ám kia vọng ra một thanh âm nói: "Dám đến hồn điện ta quấy rối, các ngươi chán sống phải không?" Dứt lời, 5 đạo thân ảnh của 5 lão đấu tôn cũng liền hiện ra trước mắt mọi người. Thấy Tiêu Viêm xuất hiện, cái tên Mộ Cốt vẻ mặt gầm gừ quát: "Tiêu Viêm, ngươi vẫn còn sống hay sao?" "Mộ Cốt lão quái, không ngờ ngươi cũng ở đây. Chắc hẳn lần này ngươi đến để cứu Dược Trần, còn cả ngươi nữa. Phong lão, dám tới đây, các ngươi đúng là to gan." Nghe vậy, Phong tôn giả chỉ thản nhiên cười cười, nhìn thoáng qua biển kiến đã muốn tràn vào cự điện, nghiêng đầu nhìn Tiêu Viêm nói: "Ngươi đi vào tìm Dược Trần, chúng ta cầm chân bọn họ." Thấy thế, Tiêu Viêm gật đầu, còn Phong tôn giả cùng 4 vị đấu tôn ngay lập tức không nhiều lời, toàn bộ mọi người cũng liền lao lên. Nhất thời, một cuộc hỗn chiến vô cùng gay cấn diễn ra. Giờ khắc đó, trước luồng kinh phong của Phong tôn giả, Mộ Cốt cũng phải rất chật vật. Còn phía xa kia, Thiên Hỏa tôn giả cùng cái tên tôn lão có thân hình nhỏ bé cũng đang giao chiến rất ác liệt. Đáng tiếc, tên kia vẫn bị ăn hành không ít. Gần đó, mấy người Tiểu Y Tiên cùng Tử Nghiên cũng đang cùng với đám tôn lão của hồn điện giao chiến vô cùng mạnh mẽ, khiến kinh khí không ngừng vang ra. Vừa đánh, tất cả mọi người của hai bên cũng võ mồm vô cùng gay gắt. Còn Tiêu Viêm, nhân cơ hội đó, anh ấy cũng mau chóng tiến vào bên trong tòa phân điện kia. Thế nhưng đang đi, anh ấy đột nhiên bị cái lão Tần Thiên ngăn lại, rồi cười nói: "Ngươi là Tiêu Viêm sao? Còn nhớ bổn tôn không? Ngươi là lão tạp mao 2 lần hủy linh hồn lực của ta, sao ta không nhớ chứ? Xem ra lão phu đã coi thường ngươi, dám tới hồn điện cướp người, lão phu nhất định sẽ đem ngươi chôn vùi ở đây." Dứt lời, một chảo trong tay lão ta đã liền phóng về phía Tiêu Viêm và bắt đầu công kích dữ dội. Đối diện với hắn, Tiêu Viêm cũng liền đón đỡ, toàn bộ cơn thịnh nộ từ khi lão sư bị bắt đến giờ đều dồn toàn bộ vào trọng xích, đánh ra khiến tên kia cũng phải nhăn mặt. Đáng tiếc, sau một hồi khi tên kia định dùng toàn lực bắt lấy Tiêu Viêm thì Thiên Yêu Khôi lại đột nhiên xuất hiện đón đỡ lại một kích của hắn. Còn Tiêu Viêm, anh ấy nhân cơ hội đó lại lao đi. Thấy vậy, tên kia hô lớn kêu gọi mấy tên tay chân cản Tiêu Viêm lại. Tuy nhiên, Tiêu Viêm lại chẳng quan tâm, thân hình cứ thế phóng về phía trước, mặc dù gặp một đám cản đường, thế nhưng cũng chỉ là hạng nhãi nhép. Một lát sau, khi Tiêu Viêm tiến sâu vào bên trong, 4 tên hộ pháp lục tinh cùng thất tinh đấu tông đã liền xuất hiện cản anh ấy lại, công kích cũng liền phóng ra.
Thấy vậy, Tiêu Viêm cười lạnh quát: chỉ có 4 tên hộ pháp mà cũng dám cản ta. Dứt lời, từ hắc sắc hỏa diễm hóa thành một con hỏa long khổng lồ lao ra. Chỉ trong nháy mắt, nó đã phóng về phía con cự xà của đám người kia mà cuốn lấy, chấn động âm âm giữa không trung không ngừng bạo phát. Sau đó, một vụ nổ vang ra, 4 tên kia liền bị chấn bay ngược lại. Chưa hết, vừa khi đánh lui 4 tên này, Tiêu Viêm đã liền triệu hồi ra hỏa diễm nóng cháy thiêu đốt bọn chúng. Trong một giây ngắn ngủi, khi bàn tay Tiêu Viêm nắm lại, 3 tên đấu tông thân thể liền đổ tung. Còn 4 tên, Tiêu Viêm khóa chặt người hắn, sau đó quát: nơi giam giữ các linh hồn ở đâu? Người chỉ có một cơ hội. Nghe thế, tên kia đau đớn sợ hãi đáp: tha cho ta, bọn họ bị nhốt tại tỏa hồn đại điện. Nghe xong, Tiêu Viêm giận mạnh chân một cái rồi liền xách cổ tên kia đi, bắt hắn ta dẫn đường cho mình. Cứ thế, Tiêu Viêm băng băng tiến về phía trước, gặp tên nào, anh ấy liền thẳng tay dùng hỏa diễm thiêu đốt linh hồn chúng. Chẳng mấy chốc, anh ấy cũng gần tới được nơi giam giữ linh hồn. Thế nhưng, khi gần tới nơi, tên hộ pháp trên tay anh ấy lại lật lọng lao đi. Thấy vậy, Tiêu Viêm tức giận, cầm trọng xích trong tay, anh ấy liền phóng thẳng vào người tên kia. Hỏa diễm trong khoảnh khắc đó như một mũi tên lửa bùng cháy dữ dội, thiêu đốt toàn bộ nơi này. Tới đây, Tiêu Viêm đã thấy được nơi giam giữ linh hồn, ngay lập tức không chút chần chừ, thân hình giống như một tia chớp, Tiêu Viêm phóng như bay về phía trước. Vừa đi, anh ấy cũng liền đánh cho đám nhại nhép kia bay ra xa. Và rốt cuộc sau một hồi, anh ấy cũng nhìn thấy lão sư của mình. Lúc này, ông đang bị những sợi xiềng xích trói chặt hai tay, linh hồn dần suy yếu. Thấy vậy, Tiêu Viêm lao đi, thanh âm lẩm bẩm nói: lão sư, con đã đến rồi. Dứt lời, Tiêu Viêm chân vừa chạm đất thì đã tới trước mặt Dược lão. Lúc này, hai mắt anh ấy đột nhiên rung rung, nhìn học trò của mình, Dược lão khẽ mỉm cười lẩm bẩm nói: tiểu tử, rốt cuộc con cũng trưởng thành. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu, ngay sau đó linh hồn lực lượng dung nhập vào cánh tay, Tiêu Viêm liền đánh tan màn chắn đang vây quanh người Dược lão. Thế thế, Dược lão yếu ớt hỏi: cỗ linh hồn lực này, con đã tiến vào linh cảnh rồi sao? Đáp lại, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu, khóe mắt có chút cay cay, không chần chừ, anh ấy liền triệu hồi hỏa diễm rồi ngưng tụ vào trọng xích. Cuối cùng, anh ấy quát lớn một tiếng: phá! Dứt lời, trọng xích như tia chớp liền bổ thẳng vào những sợi xích giam giữ lão sư. Tuy nhiên, một đập đó vẫn không có tác dụng. Thấy vậy, Tiêu Viêm gầm lên, bàn tay liền cầm vào sợi xích sắt, khiến nó cứ thế nóng lên. Thấy dị hỏa này, Dược lão mỉm cười nói: thứ này lại cắn nuốt dị hỏa nữa sao? Đúng vậy, lão sư, là tam thiên dị viêm hỏa. Xem ra mấy năm nay, người cũng gặp không ít cơ duyên. Lời Dược lão vừa dứt, xung quanh ông, sợi xích đỏ rực kia cũng đồng thời vỡ nát. Phá được một cái, Tiêu Viêm lại tiếp tục hành động, nhanh chóng phá nát cái tiếp theo. Cứ thế, 4 sợi xích lần lượt tan vỡ, phong ấn giam giữ Dược lão hoàn toàn bị xóa bỏ. Tới đây, Dược lão yếu ớt nhìn Tiêu Viêm nói: đi thôi, hồn điện này quỷ dị khó lường, đầu tiên cứ thoát ra trước đã. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu đáp: nếu ta đã đến đây thì cũng tặng đám người hồn điện một chút lễ vật. Dứt lời, anh ấy liền vung tay, hỏa diễm hình thành nên một sợi xích liền vung lên, định phá tan lồng giam xung quanh thì bất chợt có biến cố. Thấy vậy, Dược lão giật mình, ông nói: còn có cường giả hồn điện, đi mau. Nghe vậy, Tiêu Viêm liền đỡ lấy ông rồi lập tức phóng ra ngoài. Tuy nhiên đúng vào lúc Tiêu Viêm phóng đi thì trước mặt anh ấy lại xuất hiện một thân ảnh quỷ dị, có 2 con mắt đỏ ngầu chờ sẵn anh ấy ở đó. Nhìn hắn, Dược lão gần giọng nói: trách tinh lão quỷ sao, người quả nhiên ở đây. Địa chủ khá quan tâm ngươi, vì thế đã sai ta đến đây canh giữ, không ngờ lại bắt được con cá lớn này. Ngươi biết ta sẽ đến ư? Chuyện sớm muộn mà thôi. Địa chủ còn hứng thú với ngươi hơn cả Dược Trần. Mảnh chìa khóa của Tiêu gia, cha ngươi dù bỏ mạng cũng không khai, nhưng ta biết nó đang ở trên người của ngươi. Nghe thấy phụ thân bị tra tấn, Tiêu Viêm đột nhiên 2 tròng mắt đỏ lên, sát khí trong nháy mắt đã lên tới đỉnh điểm. Thấy vậy, Dược lão khẽ chuyển âm nói: không nên động thủ, ngươi không phải là đối thủ của hắn. Còn phía xa, trách tinh lão quỷ, hắn ta đột nhiên cười lớn quát: nếu lão phu đã lộ diện, sao còn có thể cho các ngươi rời đi? Dứt lời, hắc vụ mênh mông bắt đầu khởi động. Trong nháy mắt, đã ngưng tụ thành một chưởng ấn khổng lồ đánh về phía Tiêu Viêm. Đối diện với lão ta, Tiêu Viêm lập tức thi triển đệ tam biến ngưng tụ lực lượng, một con hỏa long gào thét từ trong cơ thể phóng ra rồi lao về phía trước. Khoảnh khắc va chạm, âm thanh kinh thiên động địa vang lên bên trong đại điện, khí lãng kinh khủng trực tiếp phá nát những sợi xích xung quanh. Khi kinh khí tan đi, Tiêu Viêm cũng bị chấn lui về phía sau. Thấy vậy, Dược lão lo lắng nói: thực lực của hắn đã là ngũ tinh đấu tôn đỉnh phong, người không thể cứng đối cứng với hắn. Nghe vậy, Tiêu Viêm đáp: lão sư, người vào giới chỉ đi, việc còn lại giao cho con. Và liệu rằng tiếp theo, Tiêu Viêm sẽ phải đối đầu với đối thủ bằng cách nào? Theo dõi tiếp tập 131 trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.